làm bạn với chỉ ra của mình tên là Achivian là đây. Nó bị gì á? Chắc là mình đi Hôm nay mình sẽ trở lại với cái series này. Lâu quá mình chưa chơi. Quá lâu. ở gì vậy? Auto luôn còn hơn. Ok được rồi. Và chúng ta sẽ bắt đầu với cái phần đi vào đấu BK đi ha. Cố gắng đấu BK được. Bắt cặp. Trời, có 14.000 lực chiến như sệt. Quá dễ dàng để chúng ta thắng được cái bàn này mà. Đấy, như sệt. Chết hết rồi. Như mồi cột sệt. Chết rồi. Chết rồi. Như một cột sệt. Nó có tuổi gì? Chết. Tuổi gì? Được cắm cơm nha. Chắc không. Không có kim cương. Tụi này có kim cương nè. Như Đây là là đá. đây là mặt đá. Cỏ cái điện. Ok, mình sẽ lấy cỏ và hệ điện ra. Đợi. Điện nó rồi. Vậy mới hai cỏ. Con kia. Có điểm mà không có hệ động. À, mình có hệ động nhưng mà con đâu quá yếu. Sinh lực. Đầu. Quá mạnh. Văng ra hết. Lu. Kinh. Lu. Kinh. Nhưng quá mạnh thôi. Bốn. Bốn mươi rồi. Chiêu của ta đây. Chiêu của ta đây. Cái máy pha là chắc chắc. Kinh vậy. Tám mươi triệu. Có nhiều tiền. Bộ mà chắc chắc luôn. Hết. Quá đơn giản này mày. Yes. Đã quá. Khá nhiều tiền, không biết đi làm gì, mình sẽ đi vòng quay chứ. Mình sẽ bắt đầu quay. Rồi. Là 50 kim cương các bạn này. Ôi. Không được. Là 50 kim cương. Ok, thế này chúng nó sẽ làm clip về phục kích rồi. Ok.
con làm cây rắc của mình muốn tăng cho nó lên. Nó không có điều kiện nha. Điều kiện hợp khá. Ủa sao bị rơi máy rồi? Ủa vậy quá. Tăng cho dầu lá khoảng lên được hàng mấy. Cái gì vậy? Như vậy thì Bạn sống đi. đi cà chua hả? Đi sắt hả? Đi sắt khoảng huấn luyện bay lượn. Ok, cái thanh niên này đang dần mạnh lên. Đội mình cũng khá là mạnh đấy. Sẽ bắt đầu. Tìm lại tiếc tình ca sai. Bắt đầu tìm lại kiếp. Kiếp của mình đã bị lãng quên hay sao cơ? Cái đèn này được mà. Mạnh lên rồi á. Quá mạnh lên rồi. Rất mạnh rồi. Bên nào có đâu. Cái cái báo rất là mạnh. Ôi giời, chiêu còn không dùng không được không mà. Mà này có bị giật điện á. Làm gì với nó này. Trời, Đầu bay luôn. mong là bạn này thắng. Sẽ giết này chứ. Nó khó. Không có này tăng máu rồi đúng không? Cào lòng yếu lắm rồi tăng. Tăng speed đi. Cào lòng yếu lắm rồi mình tăng kia cho nó nha. Trời ơi, nhưng tăng đầy máu luôn rồi. Đầy máu thì chết đi anh em ơi. Nó liếm kìa. Ok. Đồ. Quay mấy nhát luôn. Bây giờ mình nó khá mạnh hơn. Hay chim. Con này nâng cấp lên quá rõ luôn. Gạch cua. Ngon đấy, mình thích ăn gạch cua lắm. Khá là đỡ. Và chúng nó mình sẽ đi về qua cho nên từ đây sẽ ít làm video và sẽ làm video nhanh nhất có thể cho bạn xem. Gạch cua mà. Gạch cua mà cái con kỳ diệu cũng thích ăn nữa. Thì mình ăn kinh này và chúng ta sẽ đến con này có đâu mình giới thiệu rồi đúng không? Ba nè, nhìn trong này cũng mạnh lắm. Lúc đầu mình thích khóa cái này lắm luôn nè. Cấp 2. Cấp 2 à? Mình rất là khóa cái này mà lúc sau này. Con này đẹp nè. Con này đẹp nè.
Ba Tình hả đấy. Mình sẽ đấu tình Anh nhá. Mà đóng cửa lại đi. Đuổi mèo ra. Đây được rồi anh em. Rồi bắt đầu với cái này. Nguy hiểm này. Ui giời ơi. Trời ơi chết rồi. Cho nên chìa khóa mình không nấu được anh ơi. Cái làm chìa khóa được luôn nè. Mà không có nấu được. Lao lắm. Sao bọn này ít chiêu nhá. Bay lên trên bầu trời. Chết đi. Thanh niên này khá là mạnh. Chết đi. Chứ thường thôi. Thế là bạn không? Thế là bạn không? Bạn không? Mạnh quá. Ôi giời ơi, thôi rồi mới đến nhóm 2 rồi. Bây giờ đến nhóm 3 luôn rồi. Cái phân thắng. Đằng này mình tốt nhất mình lên cần hệ nước. Nước mà nhưng mà chọn hệ nước biết sao không? Biết sao không? Sao? Nó cũng giết hết hệ nước luôn. Kinh ha. Rồi đợi tôi như con xin nữa xong. Thua luôn rồi anh em ơi. Mình đổi hệ nước. Anh có tăng Chia cấp chưa? cái bộ đất cũng được. Không đủ nhảm thế. Không đủ còn như là đủ đấy. Anh đi này. Nhảm đéo. Giảm đéo là bằng giảm đéo đó các bạn. 120 in game mình làm cái gì? Chắc là phải để dành quay 10 lần tiếp theo. Mình không nghĩ vậy. Ôi giời ơi. Và clip này mình không biết đang làm cái gì cho nó vui nữa. Hôm nay đâu BK tôi đi hả? Cái thằng bật rửa này. Nào cũng mạnh. Bắt cặp. Ôi giời ơi. Cặp mới là phê nhất. Ồ mới vậy một con đó là cũng con gì mà ấy. Ôi chết. Cô đất giết cô đất. Không. Chết một em trước đã. Có tính nhiệt tính. Bay quá. Dạ mẹ. Đi con này hát rồi. Hát rồi. Cào nó luôn. Em. Đúng đức. 1-1 mà. Có đâu sao tí. Ok mà nãy mình bị mất mặt. Xin lỗi nha. Tôi thấy cô này khác hơn có nữa.
Sao cái này mình đâu thấy nó có móng đâu ta. Có Bị rồng nhảm. Nhưng mà trong Pokemon thấy đó đâu có móng đâu. phải có. Về. Và mình nghĩ clip này cũng đã đủ dài để cho các bạn xem rồi. Bởi vì là một cái đại chiến mà không mạnh lắm thì coi cũng khá là ngán. Hồi này nè, mình nghĩ thôi, em vãi cái nồi ra luôn. Nghĩ bây giờ tạm biệt và xin chào các bạn. Ok.